Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với channel của mình. Mình là Gaming Master và hôm nay mình chơi Quyền Vương 98 nha. Video nói bé thôi, nên mình sẽ mở hết dương cho bạn này nha. Hết dương của hôm nay mình nhận được. Oh yeah. Thật là ngu người mà. Con này ăn rồi. Rui rui. Nóng như chết rồi. Gà rung ra bắt đầu mở rung thưởng nha. Có liền không? Mày đừng có thắm thằng ngoại không nổi không? 12 á. Đồ ăn gạo một cháo mở trước luôn. Ui giời, cùi quá, ít nhất phải được cái chìa khóa dương thần chứ. Cái gì đấy? Toàn mấy thằng nhảm mà. Vãi. Xem được thẻ gì? À, thẻ từ trên nhà. Đấy cái thẻ mong đợi. Wow, tạm tạm yeah. Fuck you. Thế rồi à? Tăng cấp nhân mình kích cái này để cho nó nên là phím 3 không nâng cấp nó đâu, thế thôi. Sót màu nó có gì chặt đó. Sắp cường mua mấy cái hộp cường á, ú đồ ú đồ ú đồ còn ở đó mua một ngàn mua Xẻo chim, xẻo 30 hòn chim, 30 hòn chim xẻo. Đi có nóng không? Đi nóng một trời này. Đi đăng đi. Mẹ nó giường nó đã chật nữa, còn mấy còn gối ôm với gối ôm. shit. Chuột đi thắng, vui tay. Thằng Hè kim cương rẻ đủ tốt rồi.
Cực tôi cái địch mạnh rồi chứ chú biết nè.
kết thúc chuyên môn tại đây.